Thực ra là lỗi của mình, nên mình không bỏ dưa hấu ở đây. Người sẽ phải trả giá. Tiếp. Nó linh hoạt hơn vẻ bề ngoài của nó. Lửa lớn quá. Nhưng tại sao nó lại phun lửa lung tung hết vậy? Sau khi mình né thì nó lại phun tất cả xuống mặt đất. Shuriken phóng. Phân tách. Cơ hội đây rồi.